Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một số bài kiểm thử liên quan đến sĩ quan máy bay ném bom mới xuất hiện ở trong phiên bản 13. Ok. Thì trong cái bài kiểm thử này, mình sẽ thực hiện kiểm thử anh chàng này đi kèm với 3 sĩ quan. Cô làng này là 1, sĩ quan này là 2 và anh chàng này là 3. Đây là 3 cái sĩ quan dành cho máy bay ném bom mà khá là hot trend trong thời gian gần đây. Còn đối với những sĩ quan khác thì mình đánh giá là họ yếu hơn rất nhiều so với 3 sĩ quan này. Và chúng ta sẽ cùng nhau kiểm thử xem ai sẽ là người phù hợp đối với việc bắt cặp với anh chàng của chúng ta. Và trong cái bài kiểm thử này thì mình sẽ thiết kế như sau. Mình sẽ cho máy bay ném bom tấn công vào binh đoàn lục quân ở dưới mặt đất. Trong khi đó thì cái binh đoàn này được bảo vệ bởi một chiếc máy bay tiêm kích ở trên bầu trời để mô phỏng lại cái quá trình tấn công ở trên thực tế. Bởi vì khi chúng ta tấn công vào binh đoàn địch thì bao giờ cũng có máy bay tiêm kích hộ vệ ở trên bầu trời. Ok. Đó, thế thì cái cặp đôi trong buổi kiểm thử này sẽ được thay lần lượt. Và nếu như chúng ta có nhiều thời gian thì mình sẽ kiểm thử cả trên các đơn vị máy bay của Đảng Trật tự và Sư đoàn Tiên phong để xem các cặp đôi như thế này thì sẽ triển khai và gây ra sát thương như thế nào cho các đơn vị mặt đất ở dưới mặt đất này. Ok. Rồi, trước tiên thì sẽ là cái cặp đôi cô nàng này cộng với anh chàng mới của chúng ta ở trên máy bay ném bom của Liên minh Tự do. Đấy. Thì đặc thù của chiếc máy bay này nó có thể ném được diện rộng là 7 ô. Thì mình hy vọng là với khả năng gây ra sát thương lớn của cô nàng này cho 7 ô thì chúng ta sẽ cùng xem lượng sát thương gây ra như thế nào nhé. Nào, let's go nào. Và mình sẽ để cho chiếc máy bay này ném đến khi nào hết cái quả bom của nó và bay trở lại. Và từ đó chúng ta sẽ cùng tính toán lượng sát thương mà đơn vị máy bay này bị hứng chịu là bao nhiêu này. Và lượng sát thương mà đơn vị máy bay này có thể gây ra cho các binh đoàn ở dưới mặt đất là bao nhiêu. Bởi vì mình cần phải tính toán đến các khả năng kháng sát thương và gây ra lượng sát thương tốt nhất. Bởi vì nó là các kỹ năng của sĩ quan mà nha. Rồi, chúng ta đã có chiến báo đây rồi. Rồi, hãy xem cái phần báo cáo chiến đấu này một chút. Chúng ta gây ra lượng sát thương trong vòng 30 giây. Và cái đơn vị máy bay ném bom này có thể tiêu diệt được 102, 108 đơn vị lính. Và lượng sát thương của cô làng này cộng với anh chàng này gây ra bằng sát thương kỹ năng sĩ quan là 34,6m. Và lượng sát thương của quả bom là 28m. Trong khi đó thì có thể hấp thụ được một lượng sát thương đến từ máy bay chiến đấu của kẻ địch là 1,7m. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy là gây ra lượng sát thương cho từng đơn vị như thế này. Ok. Được chưa? Ở đây thì mình quên còn một cái tình huống là do cái sĩ quan này của chúng ta có khả năng gây ra được lượng sát thương đa mục tiêu lên đến 2 cái đơn vị lính nữa nằm ở cái vùng mà gây ra sát thương. Thì có lẽ là lát nữa thì mình sẽ kiểm thử cái này cho các bạn xem này. Cái này là cái đặc biệt quan trọng. Bởi vì nếu như mình có thêm đơn vị lính đứng ở ngoài 7 ô này, đây là 7 ô nó đứng ở đây. Thế nếu có thêm những cái đơn vị đứng ở ngoài này thì liệu rằng nó có bị gây ra sát thương hay không? Đó, nếu như mà nó cũng được ăn thêm sát thương thì đây thực sự là một trong số những kỹ năng khá là tuyệt vời của anh chàng mới của chúng ta đó. Ok, nhưng mà thôi chúng ta hãng cứ bình tĩnh để kiểm thử các sĩ quan khác cho các bài kiểm thử này đầy đủ đã nhé. Rồi, ở lượt kiểm thử thứ 2 mình sẽ thay đổi vị trí của sĩ quan bằng một sĩ quan mới ở trong quầy rượu. Và chúng ta sẽ cùng xem vị sĩ quan này sẽ gây ra sát thương như thế nào cho binh đoàn lục quân ở bên dưới nhé. Đấy, cứ mỗi lượt gây ra được lượng sát thương cho binh đoàn lục quân thì đơn vị máy bay ném bom này có khả năng tạo ra một lớp khiên chắn đến từ kỹ năng của sĩ quan ở trong quầy rượu.
cảm giác như là lượng sát thương gây ra từ sĩ quan mới này nằm ở trong quầy rượu nó to hơn hẳn so với sĩ quan tóc vàng mà chúng ta vừa kiểm thử ở bài kiểm thử trước nhỉ. Sĩ quan ở trong quầy rượu cơ mà. Rồi, đây là báo cáo chiến đấu đến từ cô nàng ở trong quầy rượu. Thì chúng ta sẽ thấy là cô nàng này bị tổn thất 12 lính, nhưng trong khi đó thì đã tiêu diệt được 156 đơn vị lính của kẻ địch. Ở đây thì chúng ta thấy là cái thời gian ném bom chỉ còn có 27 giây thôi. Và lượng sát thương của cô nàng gây ra thì rõ ràng là lớn hơn rất là nhiều. 37,1m cho sát thương kỹ năng sĩ quan và 33,8m cho sát thương của quả bom. Đồng thời cô nàng này cũng tạo ra được một lớp khiên là 2,21m so với cái lượng sát thương ở dưới này. Đây là 34,6 này và 28 này. 37,1 và 33,8, tức là lượng sát thương gây ra lớn hơn rất nhiều. Ở đây thì sát thương cho các đơn vị bên dưới mặt đất của kẻ địch cũng được chia đều ra như này. Ok. Đấy. Thì nhìn như thế này là có thể to hơn rồi, bởi vì là gì? Cô nàng này nằm ở trong quầy rượu. Bây giờ thì mình sẽ thay đổi với cái sĩ quan mới của chúng ta là đại bàng độc hành cho đơn vị máy bay này để chúng ta sẽ cùng xem. Đối với sĩ quan đại bàng độc hành này thì nó có một cái kỹ năng là nếu không có binh đoàn mục tiêu không có binh đoàn đồng minh của mình hoặc là quân đội của mình đứng xung quanh cái mục tiêu ném bom thì nó sẽ gây ra được thêm một hệ số là 850. Thì cái này nó đúng với cái bài kiểm thử chúng ta đang kiểm thử. Đồng thời thì khi mà triển khai cho máy bay ném bom của Liên minh Tự do, nó có khả năng là giảm cái thời gian mà delay giữa hai lượt ném bom giống như cái cô nàng mà mình vừa phân tích ấy. Và tăng sát thương lên 4%, đồng thời tăng thêm sát thương 25% đối với những mục tiêu cố định. Cái mục tiêu cố định này mình đoán là nó là những công trình bản đồ hoặc là căn cứ của người chơi. Ok, thì chúng ta cũng cứ kiểm thử đối với các cái đơn vị máy bay ném bom khi mà chúng ta tác động lên các đơn vị lục quân ở dưới mặt đất này, để xem khả năng tấn công của anh chàng này như thế nào nhá. Let's go nào. Đấy. Cứ mỗi lượt ném bom lại cộng thêm một quả bom tiếp theo ném xuống đến từ kỹ năng của anh chàng đại bàng độc hành dành cho ngẫu nhiên hai cái đơn vị mục tiêu ở dưới mặt đất này. Đấy. Đó, lại ném thêm. Trông có vẻ là cũng gây ra được nhiều lượng sát thương đấy nhỉ. Ok. Rồi, đây là báo cáo chiến đấu của anh chàng này. Anh ta gây ra được một lượng sát thương cũng khá lớn, tiêu diệt được 112 đơn vị lính và tổn thất 12 lính. Xem chi tiết kỹ hơn thì hệ số của quả bom là 41,4m, tức là quả bom mà ném thủ công ấy, ném không có sát thương của kỹ năng sĩ quan á. Đấy, và kỹ năng sát thương kỹ năng sĩ quan của hai anh chàng này cộng lại mới chỉ có 16,6m thôi. Thế thì ở đây các bạn nhìn thấy ngay cái sự chênh lệch và sự khác biệt của cặp đôi này so với hai cái cặp đôi trước mà chúng ta vừa kiểm thử. Cặp đôi này gây ra lượng sát thương của quả bom thường lớn hơn rất nhiều so với hai cái trường hợp này. Đó. Và nhưng mà đổi lại là cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan nó lại khá bé. Có 16,6m thôi. Và không có khả năng tạo ra một lớp khiên nào cả. Không có khả năng tạo ra lớp khiên. Cho nên là trong cái quá trình mà ném bom vào mục tiêu, nếu như có sự bảo vệ trên bầu trời là chúng ta sẽ bị tổn thất nhiều hơn so với những hai cái trường hợp kiểm thử trước. Còn đây là gây ra sát thương cho từng đơn vị ở trên mặt đất. Thì các bạn có thể nhìn thấy cái cột kỹ năng sĩ quan này nó bé hơn rất là nhiều so với hai trường hợp trước nhỉ.